Xin chào các bạn, chúng ta cùng học tiếng Việt lớp 1 nhé. Bắt đầu học thôi nào. Win. Win a win. Màn twin. The win twin. Win hoa và win thường. Hay quá, bạn đã hoàn thành bài học này. Bạn thích những con vật nào? Win. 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 Thật bất ngờ, bạn đã tiến bộ rất nhiều. Win. Bạn hãy chạm vào nút bên dưới để quay về một lục.